Chỗ này là ngôi trường mà Kiều Dung đang theo học. Đây là nơi mà họ thường xuyên hay đi lại nhiều nhất. Tôi sẽ ở đây xem có thể họ đi qua đây không. Như hôm kia một cô giáo nói là trong tuần này là trong tuần mà nhà trường nghỉ vì đang tổ chức hỗ trợ cho học sinh. Do vậy tôi cũng đã tìm nhiều nơi mà không thấy họ. Ngôi trường này là ngôi trường mà Kiều Dung còn theo học. Có lẽ họ sẽ đi tới lui ở chỗ này. Hy vọng sẽ tìm được họ ở đây. Đây là những nơi mà Kiều Dung thường hay ngồi chơi. Sau thử điều tra và sự thông tin chúng tôi đã thu thập được, cô chính là thủ phạm đốt ngôi nhà của Sùng Nguyên và chặt phá khu vực ở đó. Bây giờ cô còn có gì để nói không? Vâng, tôi xin hoàn toàn nhận tội và không có gì để nói. Tại sao cô đốt ngôi nhà của Sùng Nguyên? Cô có biết cô làm như vậy có vi phạm pháp luật không? Vâng, tôi biết do không có tiền tiêu và ăn chơi, chúng tôi đã nhận tiền từ một người phụ nữ giàu có để đi đòi nợ thuê. Sau khi chúng tôi đã hoàn thành việc đòi nợ thuê thì cô ấy sẽ trả tiền cho chúng tôi. Có một lần kia, trong lúc chúng tôi đang đuổi theo con nợ thì Sùng Nguyên đã xuất hiện giải cứu con nợ trốn thoát. Do đó, chúng tôi không đòi được nợ. Bà chủ vật chúng tôi rất là tức giận vì chuyện này. Chúng tôi đã theo dõi Sùng Nguyên một thời gian và phát hiện cô ấy đang sống một mình nên chúng tôi đã trả thù bằng cách là đốt nhà của cô ấy. Như vậy là cô đã đốt nhà và trả thù Sùng Nguyên sao? Vâng. Bây giờ cô Sùng Nguyên đâu? Cô đã làm gì cô ấy? Chúng tôi không làm gì cô ấy. Chúng tôi đã đốt nhà trong lúc cô ấy đi vắng. Cô đã đốt nhà cô Sùng Nguyên lúc cô ấy đi vắng sao? Vâng. Mục đích của cô là đốt ngôi nhà để trả thù Sùng Nguyên. Vậy tại sao cô lại cho người chặt phá khu rừng? Cô có biết cho người chặt phá khu rừng phòng hộ là phạm pháp luật không? Đó là một khu rừng rất là đẹp. Chúng tôi biết là Sùng Nguyên rất thích cảnh quan ở đó. Để cho cô ấy phải rời khỏi nơi đó mãi mãi thì chúng tôi đã cho đốt nhà và chặt phá luôn cả khu rừng đó. Chỉ có như vậy thì Sùng Nguyên mới không thể sống ở đó được. Vậy tôi hiểu rồi. Con người phụ nữ giàu có thuê cô là ai? Cô ta hiện đang sống ở đâu? Bà ta là một người phụ nữ giàu có và có quyền thế. Bà ta có thể hô mưa hô gió. Hiện bà ta đang sống trong một căn biệt thự to xa hoa ở thành phố.
Cô cứ ngồi chờ tôi ở đây, tôi sẽ gặp cô sau. Ôi chào cô. Vâng. Thật là ngại quá, tôi lại đến đây để tìm cô bé Kiều Dung đó. Vâng. Cô vừa đi đâu vậy ạ? Vâng, em cũng vừa đến trường có chút việc thì em gặp anh. Vâng. Thế là anh vẫn chưa gặp được bạn Kiều Dung ạ? Vâng, tôi vẫn chưa gặp được. Hôm trước thì em cũng đã nói với anh ấy là trường đang nghỉ trong cái tuần lễ để tổ chức hội chợ. Vậy mà anh vẫn còn mất công đến đây sao? Vâng, tôi vẫn còn nhớ, nhưng tôi đã không tìm thấy họ. Và tôi nghĩ là tôi sẽ chỉ có thể tìm thấy họ ở tại nơi đây. Bạn cho tôi hỏi, có phải đang có chuyện gì xảy ra không? Tôi thấy anh có vẻ không được khỏe lắm, mà bà mẹ đơn thân Trường Liên ấy, gần đây thì có những cái biểu hiện rất là khác lạ, mà anh lại thường xuyên đến đây để tìm họ, cho nên là tôi thấy rất là lo. Nếu có chuyện gì thì anh có thể giúp tôi biết được không? Vâng, chẳng giấu gì cô, chúng tôi đang gặp một chút chuyện không tốt lắm. Công việc của tôi thì khá là bận rộn, tôi phải di chuyển thường xuyên và thỉnh thoảng cũng hay đi công tác xa đó. Vừa rồi tôi vừa có một chuyến công tác xa ở Phú Quốc mới về. Như thường lệ thì sau khi xong việc là tôi lập tức quay trở về. Tôi rất là vui vì nghĩ là sẽ được gặp cô Sùng Luyên. Cô ấy là người yêu của tôi. Tôi mua khá nhiều quà và một số thứ mà cô ấy yêu thích. Tôi nhanh chóng quay trở về để gặp cô ấy. Nhưng mà khi tôi về đến ngôi nhà của cô ấy thì tôi đã thật sự bị sốc khi tôi thấy ngôi nhà của cô ấy đã bị đốt cháy thành tro. Sùng Luyên và Kiều Dung mất tích. Tôi không còn thấy họ ở đâu nữa. Tôi rất là lo lắng cho sự an toàn của họ. Theo sự điều tra và chứng cứ, tôi đã thu được thông tin anh chính là thủ phạm đốt ngôi nhà của mẹ đơn thân Sùng Luyên và chặt phá khu rừng. Anh có gì để nói không? Vâng, tôi là người thủ phạm, tôi hoàn toàn chịu trách nhiệm, tôi không có gì để nói nữa. Tại sao anh lại đốt ngôi nhà của bà mẹ đơn thân Sùng Luyên? Anh đã biết làm như vậy là anh đã sai phạm pháp luật không? Vâng, tôi biết sai phạm nhưng mà tôi không có tiền tiêu và tiền ăn chơi là tôi đốt. Tôi đã nhận tiền của người phụ nữ giàu có và tôi đi đòi nợ thuê. Sau khi đã hoàn thành việc đòi nợ thuê thì cô ấy đã trả tiền cho chúng tôi. Trong lúc kia tôi đang đuổi con nợ thì Tùng Duyên xuất hiện, giải cứu con nợ trốn thoát, khiến cho chúng tôi không còn đòi được nợ. Bà chủ và chúng tôi rất tức giận về chuyện này. Chúng tôi đã theo dõi Tùng Duyên một thời gian và phát hiện cô ấy đang sống một mình. Và chúng tôi đã trả thù bằng đốt ngôi nhà của cô ấy. Như vậy anh đã đốt nhà và trả thù cô ấy sao? Vâng. Vậy cô Sùng Luyên đâu? Anh làm gì cô ấy? Chúng tôi không làm gì cô ấy. Chúng tôi đã đốt ngôi nhà của cô ấy lúc cô đi vắng. Anh đã đốt ngôi nhà lúc cô ấy đi vắng sao? Vâng. Mục đích của anh là đốt ngôi nhà để trả thù Sùng Luyên. Vậy tại sao anh lại cho người chặt phá khu rừng? Anh có biết tự ý chặt phá khu rừng là xâm phạm pháp luật không? Đó là một khu rừng đẹp. Tùng Duyên rất thích khu vực rừng ở đó, để cho cô ấy phải rời khu vực đó mãi mãi thì chúng tôi đã đốt nhà và phá cả khu rừng. Nhưng mà khi tôi về đến ngôi nhà của cô ấy thì tôi đã thật sự bị sốc khi tôi thấy ngôi nhà của cô ấy đã bị đốt cháy thành tro. Sùng Luyên và Kiều Dung mất tích. Tôi không còn thấy họ ở đâu nữa. Tôi rất là lo lắng cho sự an toàn của họ. Tôi rất là lo lắng và tôi đã lao vào tìm kiếm họ khắp nơi nhưng vẫn không tìm thấy họ. Sau đó là tôi đã báo cảnh sát và họ đã nhanh chóng tìm hiểu sự việc và truy bắt được hai đối tượng mà đốt ngôi nhà. Tuy nhiên vẫn chưa tìm thấy họ và tôi rất là lo lắng cho sự an toàn của họ. Hôm qua đó thì khi mà tôi được nghe cô nói là Sùng Luyên đã đến tại trường và đón Kiều Dung về nhà thì tôi thật sự tôi rất là vui và tôi cảm thấy trong người nhẹ nhõm hơn rất là nhiều. Tôi nghe cô nói vậy thì tôi nghĩ là họ vẫn được an toàn và đang ở đâu đó thôi.
Cảm ơn cô nhiều lắm. Tôi cũng bớt được phần nào lo lắng đấy. Vâng. Thì ra là như vậy. Vâng. Thế thì tôi đã hiểu rồi. Dạ. Thì chúng tôi đã đốt nhà và phá cả khu rừng. Chỉ có như vậy thì Tùng Nguyên mới không ở đó được. Vậy tôi hiểu rồi. Còn người phụ nữ kia giàu có thuê anh là ai? Cô ta hiện đang sống ở đâu? Bà ta là một phụ nữ giàu có. Bà ta có quyền hô mưa gọi gió mọi lúc mọi nơi. Bà ta đang sống trong một căn biệt thự ở thành phố xa hoa. Anh cứ chờ tôi ở đây, tôi sẽ gặp anh sau. Bạn luôn đến đây tìm họ là bởi vì họ đang gặp chuyện chẳng lành và bạn đang rất là lo lắng cho họ. Tôi có thể hiểu được sự lo lắng của bạn phần nào. Tôi đã để ý thấy bà mẹ đơn thân Sùng Nguyên đến đón lấy Kiều Dung về nhà và họ cũng biểu hiện rất lặng. Nhìn cô ấy khá là buồn và bước chân của cô ấy thì nặng trĩu. Có vẻ như là cô ấy đang gặp chuyện rất là buồn. Có một lần tôi nghe thấy hai mẹ con họ trò chuyện. Họ nói về một thứ gì đó bị cháy, nhưng tôi không biết đó là thứ gì và tôi cũng không dám hỏi họ bởi vì đó là câu chuyện của họ. Nhưng tôi cũng không biết đó lại là một câu chuyện buồn như vậy. Nhưng anh đừng lo lắng, tôi nghĩ là hai mẹ con Sùng Nguyên và Kiều Dung cũng được bình an. Anh nên kiên nhẫn đợi đến khi nhà trường mở cửa trở lại, thì khi ấy cô Sùng Nguyên sẽ đưa bé Kiều Dung quay trở lại đi học và lúc đó anh có thể được học trở lại. Tôi là người trực ở đây, có việc gì anh hãy gọi cho tôi. Còn bây giờ thì tôi xin phép anh, tôi có việc tôi phải đi làm việc đã. Vâng, cảm ơn cô nhiều lắm. Cảm ơn cô đã dành thời gian quý báu để nói chuyện với tôi đó. Vâng, có gì thì tôi sẽ nhờ cô giúp. Dạ vâng, lời chào cô. Vâng ạ, chào anh ạ. Vâng. Mình đã thấy rất là đáng thương. Thời buổi bây giờ mà lại còn có một người đàn ông biết quan tâm đến người yêu như vậy, chắc hẳn anh ấy là một người rất là đồng cảm. Tôi sẽ không đi đâu nữa. Tôi sẽ ở đây chờ cho đến khi họ xuất hiện để gặp được họ. Nhưng mà không được. Nếu mà tôi ở đây mà khiến cho nhà trường họ cảm thấy không được tốt thì tôi cũng không nên ở lại đây lâu. Ở đây là ngôi nhà mà cô ấy rất là yêu thích, với một khu rừng rộng lớn, rất yên bình, có nhiều tiếng chim hót. Và khí hậu ở đây rất là trong lành. Cô ấy rất thích nơi này. Cô ấy đã rất nhiều lần nói với tôi như vậy.
Giờ đây khu rừng đã bị kẻ xấu chặt phá. Ngôi nhà của cô ấy đã bị đốt thành tro. Tôi rất đau lòng. Nhưng tôi nghĩ là cô ấy còn đau lòng hơn tôi gấp nhiều lần. Khi mà ngôi nhà mà cô ấy yêu thích đã bị chặt phá và đốt đi. Nơi này từng là một khu vực được bao phủ bởi rừng rất là tươi đẹp. Ở đây chỉ có tiếng ồn ào của thiên nhiên. Vậy mà chỉ trong một thời gian ngắn, nó đã biến thành tro bụi. Lửa đã không chừa lại bất cứ một cái gì. Cả ngôi nhà và cái bếp đều đã cháy thành tro bụi hết rồi. Đây là nơi mà cô ấy rất thích. Sau bao năm gắn bó, không ngờ nó lại thành ra như thế này. Nơi đây chúng tôi đã từng có rất nhiều kỷ niệm. Và đây từng là một khu rừng rất là tươi đẹp. Giờ đã thành ra như thế này, chẳng còn lại gì. Trong thời gian qua, tôi đã nhiều lần nói cô ấy là hãy về sống cùng chúng tôi, hoặc là sống gần ở chỗ chúng tôi sống, cũng sẽ gần với Kiều Dung ở trường học. Nhưng cô ấy đã nhiều lần từ chối. Tôi biết là cô ấy rất thích nơi này. Vì vậy tôi đã để cho cô ấy có nhiều thời gian để suy nghĩ và chuẩn bị. Nhưng tôi không ngờ hôm nay mọi chuyện lại thành ra như thế này. Ở đây cách xa ở chỗ tôi ở, và mỗi lần tôi đến đây thăm cô ấy, tôi phải đi qua một đoạn đường khá là xa thì mới đến được nơi đây. Từ trước đến giờ, ở đây luôn là một khu rừng yên bình, không có kẻ xấu xuất hiện. Tại sao mọi chuyện lại có thể thành ra thế này được? Chẳng lẽ vẫn còn có điều gì mà tôi chịu nhất sao? Mẹ tôi và cô thư ký đều đang ở trong tù và họ chưa ra tù. Vậy ai là người đã đến đây để đốt ngôi nhà? Tôi nghĩ có lẽ không phải tự nhiên mà hai tên xấu đã đốt ngôi nhà của cô Sùng Lương. Chắc chắn phải có một điều gì đó. Và tôi mong rằng cảnh sát sẽ sớm tìm ra sự thật. Không thể nào tự nhiên mà họ lại đến đây và biết Sùng Lương đang sống ở đây để đốt ngôi nhà đi. Giờ đây ngôi nhà đã không còn, và chỗ này họ không thể sống ở đây được nữa rồi. Và họ đang mất tích. Tôi phải sớm tìm ra họ. Tôi đã tìm họ một số nơi mà vẫn chưa tìm thấy. Tôi tin chắc là họ đang ở đâu đó thôi. Vì tôi nghe cô giáo nói là hôm trước Sùng Lương vừa đến đón Kiều Dung ở trường về. Có lẽ là họ đang sống ở đâu đó.
chắc chắn là cái quần của cô ấy còn sót lại. Tôi sẽ mang về cất giữ cẩn thận. Đây thực sự là cái quần còn sót lại.